Okay, welcome to another Anatomy Physiology lesson. So now, yesterday we did this one already. Body cavities. Hôm qua chúng ta làm về những cái gọi là khoang trong cơ thể rồi. Okay, và chúng ta đi qua anatomical positions before. Chúng ta làm về cái vị trí giải phẫu trước đó đúng rồi. Okay. So now we go into details, okay? They talk about pleura. So when we look at the thoracic cavity, we have hearts and lungs in there. Khi mà nói về cái khoang ngực đi, thoracic cavity, thì chúng ta sẽ có cái trái tim và những cái lá phổi. So, but what exactly do we have inside of that cavity? We have pleural cavity. Nó gọi là khoang ngực, khoang mà của phổi á. Because why? We have the word pleura. Pleura là màng phổi. Cái pleura là cái màng nó bám xung quanh cái phổi. Pleura is the membrane that surrounds the lungs. And then what else do we have? Mediastinum. The mediastinum. Media means the heart, the middle. Cái tâm tức là cái trái tim nằm ở ngay giữa tâm. Mediastinum is the media, is the heart, plus sternum. Nó là cái trái tim cộng với lại cái sternum là cái xương ức á. So mediastinum, cái vùng đó, mediastinum. So here, mediastinum. Okay, and then we have pericardial cavity. Cái khoang này nó gọi là cái khoang gì? So pericardial cavity, khoang màng tim. Because the pericardium, it's basically the membrane that surrounds the heart. Cái lớp màng bao xung quanh cái tim nó gọi là pericardium, màng tim. Cái chữ peri, the word peri actually means the outside, the outermost layer. The outermost layer. Cái lớp bên ngoài cùng nó gọi là cái lớp peri something. So we can have pericardium, some other things, but you will see it later. Anyway. Okay, let's look at this new slide now. So, serosa, singular, serose, plural. Số nhiều, số ít thôi. Serosa, số ít. Serose is the plural. Associated with the lungs of pleura. What do we have? Basically, in winter time, it's very easy to get allergy. You know why? Because when the temperature decreases, that's when the air moves slower. Khi mà không khí nó di chuyển chậm hơn do là cái nhiệt độ thấp á. Well, the concentration of pollutant increases, and of anything that causes allergy also increases. Nồng độ tất cả mấy cái gì mà ô nhiễm hoặc là gây ra dị ứng cũng tăng lên. So actually it's good when it's hot. Em thấy giống như mùa bình thường á, thì cây cối nó xanh tươi, cái người của mình nó cũng tươi. Mà khi cái mùa đông mà cái cây cối mà nó không có xanh tươi, cái người của mình nó giống như cái cây. Just like the trees, your whole body is like that. Okay, now we were talking about serosa and serose, associated with the lungs, or we call it pleura. So serosa is basically the wet layers, cái màng nhầy,
mà nó liên quan đến những cái lá phổi, nó gọi là một cái tên đặc biệt, nó chính là pleura. So pleura is especially the name for the serosa that surrounded or associated with the lung. Thì có rất là nhiều cái loại serose hay là màng nhầy, nhưng mà nếu nó bao bọc xung quanh phổi thì nó gọi tên riêng của nó là pleura. So there are many kinds of serose around the body. But if it surrounds the lung, it is called pleura. Okay? Now, so this is a lung. Okay? Surrounding the lung, you have the ribs or rib cage. Đằng surround cái lá phổi, chúng ta có cái màng, nó gọi là, nó có một cái gọi là cái lồng ngực, một cái lồng xương sườn á. So the ribs, xương sườn. So if you look very closely here, you can see that the outer layer is parietal pleura. Go deep inside, you have pleural cavity with serous fluid, and deeper you have visceral pleura. Nó chia ra. So basically the outer layer we have parietal pleura. The middle one you have pleural cavity with serous fluids. And the innermost is a visceral pleura. Tức là bây giờ cái phổi nó có hai cái màng chính. Thứ nhất là cái màng bên ngoài là parietal pleura, cái màng bên trong nó là visceral pleura, và ở giữa hai cái màng đó nó có một cái chất dịch, nó gọi là dịch nhầy serous fluid. Và nó có một cái khoang ở ngay giữa hai cái màng đó luôn. Cho nên nếu mà lá phổi có bị thủng thì cái khí nó sẽ thoát ra, và nó thoát ra và nó tụ tập lại ở trong cái lớp mà giữa hai cái màng này, nó ép phổi. So basically I was explaining that the outer layer, the outermost layer of the lung is the parietal pleura. The inner layer of the lung is called visceral pleura. And in between those two layers is a serous fluids, or just basically a watery environment there in between the two layers. So if in case that the lung get punched, or if there's a puncture, or if there's a damage done to the lung and the air escaped to the pleural cavity, the lungs itself will basically like a balloon, you know, they will they will deflate like a balloon. Deflate, nó sẽ bị xì hơi như là một cái bong bóng vậy đó. They will deflate just like a balloon. So parietal pleura, and parietal pleura is the outer, and visceral pleura. Nói chung á, là cái chữ visceral nghĩa là liên quan đến nội tạng, nhưng mà nó cũng có nghĩa là nó nằm là cái màng bên trong của một cái khoang nào đó. Viscera. Yeah, visceral means like inside, the inside membrane, the inner membrane. Are separated by pleural cavity with serous fluid. Đó. Hai cái màng này bên trong và ngoài nó bị phân tách với một cái gọi là cái khoang màng phổi, với cái dịch phổi ở ngoài đó. Wow, the lung is just like a balloon, you know. Phải không? Rất xì, nhưng mà khi mà hút thuốc thì chắc là cái phổi nó sẽ teo lại. Well, when people smoke,
question, is the lung actually get smaller when you smoke? Yeah. I don't think so. It just become very dusty and full Dusty. of chemicals, full of toxic things inside the lung, you know. But I don't think the Yeah. lung will get smaller. Small. Yeah. Trừ khi nào thủng phổi thôi. Yeah. Like if there's a damage or there's a penetration, so xuyên thủng. Và If there's khi a giống như penetration. cái người nào mà cái phổi yếu thì cái sức khỏe người ta thở người ta chắc sẽ dễ yếu hơn người bình Chính thường xác, đúng cái không phổi nó là cái cơ quan mà ngay trực tiếp liên quan sự sống mà. Yeah. So the lung is the organs directly responsible for your being alive, you know. You don't breathe, you die. Yeah. That's simple. Simple, really. So if you don't breathe well, your body cannot get enough oxygen. Your blood cannot get enough oxygen. You just die. Anyway, parietal. So let's look at these words. Where do they come from? Parietal means relating to the wall or outer surface of a body part. Cái từ parietal. So parietal, sorry. Parietal. Thuộc về bức tường hoặc là bề mặt bên ngoài của một cơ quan cơ thể. So parietal means like outer surface, okay? Bề mặt bên ngoài. Ví dụ như là parietal cells line the walls of the stomach. Tế bào parietal cells nó nằm ở cái bức tường của cái dạ dày. Parietal cell là cái tế bào mà nó sản sinh ra HCl ở trong dạ dày ấy. Yeah. Parietal cells the one that produce the HCl, acid, chlorhydric acids. But look at this word, visceral. In literary, trong văn học, visceral means based on deep feeling or emotional reactions rather than on reason or thoughts. Đau quặn ruột trong văn học. Yeah, in literature, visceral means like, it's a feeling, very deep feeling, emotional reaction. Đau quặn ruột khi nhìn thấy hình ảnh của something like that. But visceral here means relating to the large organs inside the body, including the heart, stomach, lungs, and intestines. Nó liên quan đến những cái cơ quan to lớn bên trong cơ thể. Liên quan những cơ quan to lớn bên trong cơ thể. Mà cái trái tim nè, dạ dày, phổi và mấy cái ruột. Visceral. Nội tạng, nói chung cho visceral nghĩa là nội tạng, thuộc về nội tạng. Nội là bên trong. Nếu không muốn liên quan đến Trung Quốc, có thể dùng là những cơ quan bên trong cơ thể. You don't want to be related to China, you can say that. Okay. Now, so we can have visceral, a lot of visceral, okay? Có thể có rất là nhiều cái màng bên trong cơ thể, tên là visceral nha. Outer membrane, parietal. But inside we have visceral, okay? And now diaphragm. Diaphragm. Wait a moment. Diaphragm nó là cơ hoành. It's a huge muscle over here that is responsible for breathing. Một cái cơ rất là to ở đây mà chịu trách nhiệm cho chuyện thở. Cơ bụng. Cơ hoành, cơ hoành. bụng. No, cơ bụng khác cơ hoành chứ. Cơ hoành. Diaphragm.
Thầy lúc mà thầy nói là thầy lấy hơi ở cổ hay lấy hơi ở cơ hoành? When I speak? When I speak, I think I get, it's my neck, yeah. Yeah, yeah, But when people are speaking loudly, you need the whole diaphragm and the yeah, whole lung to help, you yeah, know? Like for example, opera singer. yeah. They need Mm, everything from their stomach. yeah. I saw. Yes. Because when I speak English, it's when I talk for the one paragraph, and Mhm. I'm so tired to tại lấy hơi ở cổ thì nói nó sẽ bị mệt. Xong lúc đầu Right. em có một thời gian em tập lấy cơ hoành, em hít vô 4 nhịp, em thở ra 8 nhịp, thì là em thấy nó cũng cải thiện, là giống khi em đọc hết một câu á thì nó không có bị ngắt giữa câu. Oh, đúng Nhưng rồi. mà rồi, I got the rồi same sau idea too, I think. yeah, sau một thời gian thì em trở lại nguyên thủy, lấy hơi lại cổ nữa. Nhưng mà nếu mà cứ cứ lấy hơi ở cổ không á thì cái giọng nói nó sẽ mất rất là tốn hơi. Yeah, I think we should be able to speak from yeah. using like the lung as well as your throat, you know? Mm, Otherwise, you're wasting a lot of energy and you feel tired. Now, yeah. so here we have serous associated with the heart. Cái lớp màng nhầy mà nó liên quan đến trái tim. The special name for that is pericardium, màng tim. Yeah. Pericardium. Pericadium. Pericard. That's when you have cats. Okay, nothing really too dangerous, but that will teach them a lesson for a while. Pericardium, màng tim. Okay, and of course, outer membrane you have parietal pericardium. Cái lớp màng ngoài của cái màng tim nó sẽ có parietal pericardium. And inside you have visceral pericardium. Bên trong mình sẽ có cái lớp màng nội bên trong là visceral pericardium. And in between you have pericardial cavity, khoang màng tim with serous fluid, với cái dịch nhầy. It's similar to here, right? Yeah, Thật sự thì nghĩ cuốn sách là rất là tốt luôn á, nó so sánh rất là ổn luôn á. It's yeah. a very good book. It basically compares things well, I think. Yeah. So Right. parietal and visceral pericardium are separated by a pericardial cavity with serous fluid. Okay. Parietal and visceral pericardium are separated by a pericardial cavity with serous fluids. Cái điều này đương nhiên nó sẽ diễn ra với rất nhiều những cái cơ quan khác nữa. The same thing here can happen to a lot of other organs. I think here. Đây. C is serose associated with the abdominal viscera. Abdominal viscera means like, abdomens and its organs, okay? We have the name peritoneum. Nó gọi là phúc mạc, tiếng Việt là phúc mạc á. Yeah. But nhưng mà cái này là cái lớp màng nó bao phủ trong cái khoang bụng nha. Khoang bụng tức là bao gồm rất là nhiều những cái tế bào như là rất là nhiều cơ quan rất là nhiều cơ quan, ví dụ như là liver, stomach, kidney, things like that. So inside of your abdomen we have something called abdominal viscera.
nó gọi là màng trong khoang bụng đi. So the special name for that it's peritoneum. Peritoneum nó gọi là phúc mạc. I have to check these names again. Google Translate. Yeah, I was right. Phúc mạc. Cái tên nó vậy thôi. Just the name. Peritoneum. Okay, so this is the anterior part of the body and this is the back. Okay. Này là cái cột sống này. This is the spinal cord, you see. Nếu cắt theo người giống kiểu cắt da lụa thì nó sẽ như này. Yeah, transverse section, okay. It looks like you're cutting sausage. Transverse section, cắt ngang, như cắt da lụa đó. This is the front, phần phía trước, này phía sau nè. So this is a liver and wait a moment. Of course, cái lớp màng ngoài cùng nhất này. Yeah, look at this one. The outermost layer that's around the whole abdomen, it's called parietal peritoneum. Parietal peritoneum. Let me check this word. Đôi khi nó nhấn âm khác. Peritoneum. There you go. Peritoneum. Peritoneum. What? Peritoneum. Nhấn âm to chứ. Peritoneum, but this one is Peritoneum. Peritoneum. What? Peritoneum. Nó nhấn vào cái âm thứ tư hả? Peritoneum. Really? Peritoneum. Okay, parietal peritoneum is the outer layer of the peritoneum. Màng ngoài của phúc mạc. And of course, the layer that surround the real layer surround the organs is called visceral peritoneum. Cái lớp mà nó bao phủ xung quanh những cái cơ quan này thực sự nó chính là visceral peritoneum. Chứ mấy cái cơ quan này thực sự nó không có hề gọi là tách biệt nhau lắm đâu, nó vẫn có lớp màng chung với nhau nha. So the human body cannot run anywhere. I mean the human organs, they cannot just run around the body because they are connected by the visceral peritoneum. Peritoneum. Visceral peritoneum nó gọi là màng trong của phúc mạc. So basically all the organs are basically kept together. They cannot run anywhere by visceral peritoneum. Otherwise the stomach can float around and you can find the stomach somewhere like swimming in their abdomen, you know. You don't have that. Thật sự những cơ quan nó không có bơi trong cái bụng đâu. Nó nằm yên chỗ thôi. So the organ actually stay in one place thanks to the visceral peritoneum. Nhờ vào visceral peritoneum thôi. Now, of course, in between them, what do you have? Giữa chúng thì có cái gì? Peritoneal. Wait, let me check. Nhấn âm máy. Peritoneal. Peritoneal. Tại sao là nhấn âm cuối rồi nhỉ? Vô lý. Peritoneal. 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 Oh, I see. Peritoneal, because peritoneum nó nhấn y chang như cái danh từ của nó ha. Really? So peritoneal.
cavity. Peritoneal cavity. Nó gọi là khoang phúc mạc. Thì đương nhiên cái này nó cũng sẽ có những cái dịch nhầy bên trong rồi. Of course there's serous fluids in there. Yeah. Of course there's serous fluid in there. And then this is the stomach, this is the liver. Yes. And here the kidney. What is funny here is you have something called retroperitoneal. Retro means the opposite. Yeah. Ngược lại. Retroperitoneal. Nó giống như cái màng phúc mạc mà ngược lại đó. Yeah. Why is it retroperitoneal? Because look at this one. This layer you can see already it's parietal, okay? Yeah. So basically, technically, the kidney is outside of the abdomen. However, there's still a layer surrounding the kidney, but it's outside of the parietal peritoneum. Nói chung thực sự là cái kidney nó không có nằm trong cái lớp màng ngoài của cái phúc mạc luôn á, nó nằm ngoài hết luôn á. Nhưng mà nó vẫn được bao phủ bởi một cái lớp peritoneum, cho nên đây là một cái trường hợp ngoại lệ, người ta gọi nó là cái phúc mạc ngược á. It's like retroperitoneal. You can see clearly like this peritoneum actually does not include the kidney in there, right? Rõ ràng luôn là cái parietal peritoneum này nó không hề bao gồm cái kidney bên trong. But nevertheless, there's still a layer called retroperitoneal in there. Retroperitoneal. Có màng phúc mạc ngược. And this is the wall of body trunk. Cái này là cái lớp da ngoài cùng con người nè. This is the wall of body trunk. This is the skin. Yeah. Yes. D is actually a punch, a grip, một cái sự mà nắm tay lại, grip. It's a model of a serous membrane and serous cavity. Nó chỉ là một cái mô hình thôi của những cái lớp màng nhầy và những cái khoang nhầy. Okay? Yeah. So you can see here, the outer balloon wall is comparable to parietal serosa. Nói chung là mấy cái cơ quan này lúc nào bên ngoài nó cũng có một cái lớp gọi là parietal serosa cả, lớp màng nhầy bên ngoài. Yeah. Thì nó giống như là cái bức tường của cái trái banh bên ngoài này nè. Yeah. And in the middle you have an air, which is comparable to serous cavity. Thì cái lớp không khí bên trong cái trái banh này nó giống như chang như là cái khoang nhầy vậy đó, ở giữa hai cái màng đó. And the inner balloon wall is comparable to visceral serosa. Cái trái banh bên trong, cái bức tường bên trong trái banh này nó giống như là cái màng trong visceral serosa vậy đó. Yeah, it's always going to be like this. Now, so this whole figure is called serous membrane of the ventral body cavities. Tất cả mấy cái đống này nó đều là những cái màng nhầy của những cái khoang của cơ thể nằm ở phía trước. Anterior, anterior or ventral. Yeah, ventral, not dorsal. Okay, yeah. What did we say here? Yeah.
The walls of the ventral body cavity and the outer surfaces of the organs it contains are covered with a very thin double layer membrane called the serosa or serous membrane. Những bức tường của những cái khoang cơ thể phía trước và những cái bề mặt bên ngoài của những cái cơ quan của nó mà nó chứa đựng thì được bao phủ với một cái lớp màng có màng đôi rất là mỏng luôn, được gọi là lớp màng nhầy serosa hay còn gọi là serous membrane. một phần của cái lining, tức là cái lớp mà nó line, cái lớp mà nó bao phủ á, màng á, của những cái bức tường cái khoang người á, được biết đến như là parietal serosa, và nó tiếp diễn với một cái màng giống như chang như vậy, nó gọi là visceral serosa, bao phủ cái bề mặt bên ngoài của bất kỳ cái cơ quan nào bên trong cái khoang đó. Những cái màng này nó sản sinh ra một cái lớp mà nó lubricating fluids. So lubricating fluid, nó gọi là chất dịch bôi trơn rất là mỏng, a thin lubricating fluid, mà nó cho phép những cái cơ quan trong nội tạng nó có thể nó trượt lên trên một cái cơ quan khác, hoặc là nó rub against the body wall, là nó đụng vào bức tường cơ thể với cái friction, với một cái lực ma sát rất là thấp, with minimal friction, là ma sát tối thiểu luôn á. Serous membrane also compartmentalized, so we have the word compartment. Compartment means cái khoang. To compartmentalize means to separate the body into small spaces or compartments. Phân chia ra làm nhiều cái khoang. Okay. Serous membrane also compartmentalize the various organs to prevent infection in one organ from spreading to another. This is the main reason we need serous membrane, okay? Cái lý do chính để mà tại sao phải cần màng nhầy, đó là nó sẽ phân chia ra cơ thể nhiều cái cơ quan khác nhau thành những cái trung khu, những cái khu khác nhau, để mà nó tránh cái sự nhiễm khuẩn ở một cái cơ quan nó lan ra những cái cơ quan khác. Like for example, if you have an infection happening because you ate something wrong or because of food poisoning, that bacteria will be hard to spread to, let's say, the kidney, for example, or other things. If the infection spread easily, you're dead. You're so dead, and the body will have a very hard time fighting the infection, you know. Nếu mà nó không phân chia bởi cái màng nhầy này thì lỡ đâu có chuyện xảy ra, một cơ quan, ví dụ cái dạ dày do food poisoning, do ngộ độc thức ăn diễn ra đi, nó spread đến các cơ quan, nó spread ra, nó lan ra các cơ quan khác, thì hệ miễn nhiễm nó sẽ rất là khó để đánh đuổi được cái infection này, có thể chết người, phải không đâu? Cái màng nhầy duy trì sự sống. Serous membranes, so it separates the various organs, prevent infection from one organ from spreading to others. That's one reason. But I think another reason is it's to keep this organ in place. Tôi nghĩ là một trong những cái lý do nữa đó chính là nó giữ cho mấy cái cơ quan đó ở yên cho đó. That's what's the name for the pension is around. Serous aligning with the abdominal cavity and covers organs peritoneum. Nó tùy vào những cái cơ quan nào mà chúng bao phủ xung quanh, thì đương nhiên là màng phổi có pleura, màng tim có peritoneum, màng tim thì có pericardium chứ, pericardium, còn màng nội tạng thì có peritoneum chứ, peritoneum. Let me check pericardium. Pericardium.
Pericardium. Pericardium. Nhưng mà tại sao cái kia Pericardium. lại là Peritoneum? Why? Peritoneum. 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 Này nó lại chơi kiểu mà nhấn âm đầu. This one is like first syllable. Peritoneum. Peritoneum. Nhân 4. Why is the spelling? Why is the stress different? I don't understand. Anyway, màng ngoài của tim pericardium. Màng ngoài của các nội tạng khác trong vùng bụng peritoneum. Màng ngoài của phổi pleura. Okay, let's just continue now. Okay, so now when we talk about the abdomens, abdominal pelvic quadrants, there's a separation, okay? Cái vùng mà cái xương chậu và cái bụng bụng á, nó chia ra làm 4 cái phân khu. So quadra, you remember quadra is for? So quadrant. Yeah, quadrant it's góc tư, góc phần tư. Or it means 1 out of 4. So superficial organs are shown in each quadrant. Những cái cơ quan mà nó superficial, nó nổi lên được, nhìn thấy dễ dàng thì được show ra ở từng cái góc tư. Thì đương nhiên là mấy cơ quan nó chìm xuống, ví dụ như là cái thận á, đâu có để ra. What does it mean superficial organs are shown in each quadrant? It means that all these organs you can see easily when you open the stomach, you open the belly of someone. But you do not see the kidney here or anything that is not superficial. Mình không nhìn thấy cái thận hay những cái gì đó mà nó không nằm bên ngoài. Now, so when you look at a person, this is his right or her right part, okay? Đó, này bên phải nè. This is the left side. So, we have the right upper quadrant. Nó gọi là phân khu, nó gọi là cái góc từ phía trên bên phải. Left upper quadrant, góc từ phía trên bên trái. Right lower quadrant, góc từ phía dưới bên phải. And left lower quadrant, góc từ phía dưới bên trái. Abdominal pelvic quadrant. Abdominal pelvic quadrant, yeah. Let me check this word. I don't think it's gonna be here. Abdominal. Những âm 2 đúng không? Abdominal pelvic, I think. Tại vì thường nó ghép từ với nhau, cái quy luật những âm của từ gốc nó giữ nguyên nha. So normally when they combine words, the stress pattern of each component is kept. Okay, so let's do activity 4, okay? Identifying organs in the abdominal pelvic cavity. Bây giờ mình làm hoạt động 4 đi. Xác định những cái cơ quan ở trong cái khoang bụng và xương chậu. Left upper quadrant với lại left lower quadrant. Quadrant. Left là có hai cái là left upper quadrant and left lower. Yeah, but you have to name 2 organs found in the left upper quadrant. Bây giờ left upper quadrant có cơ quan gì nè? What do you see here? Kidney, không. No, it's not a kidney. Stomach. Yes, there's a stomach and peritoneal cavity. Yes, but we are talking about organs now. Đang nói về cơ quan mà. Stomach với lại
What is this brown thing over here? Brown. Cái màu nâu nâu trên đây là gì? Gan. Yeah, it's a part of a Liver. Liver, A yes. liver. You can say that over here, it's a part of the large intestines, một phần của cái ruột già ở đây. You can say that. Okay, two organs found in the right lower quadrant. Right lower quadrant. Kidney. No, that's not a kidney. Not Không phải kidney a nha, không phải kidney nha. This is not a Yeah. kidney. Này là bóng đái. This is the urinary bladder. Yeah. Kidney is hidden from here. Trong hình này làm gì có kidney đâu. Yeah. So what do we Đó have? là cái ruột làm gọi là tiếng Anh là gì đó? Cái ruột Small đó. intestine and large intestine. Ruột non, ruột Yeah, già. Small intestine. The small intestine. Ruột non and large intestine. Intestine. Small intestine and large intestine, okay? Yeah. Okay. Well, you can talk about the little thing that hangs in here. This is appendix. Yeah. Ruột thừa, ruột dư. Or you can talk about this part, which is the urinary bladder. Yeah. Bóng đáy. Urinary Nó là cái nơi để bladder. chứa nước tiểu trước khi đi tiểu ra. It's a place where urine is kept before you urinate. Yeah. Now, what organs in figure 1.7 is divided into identical halves by the median plane? Những cái cơ quan nào ở hình 1.7 được phân chia ra thành những cái nửa mà giống y chang nhau bởi cái mặt phẳng, median plane là mặt phẳng ở giữa đó. Yeah. Cái ruột So, này thằng. this is the median plane, yes. So, divided by identical halves, so you're talking about Intestine. small intestine. Small and large. Large intestine. One more. Appendix. No. Bóng đáy. Nó chia làm đôi. Chia hai cái nửa đôi bằng là nhau. chia cái nửa bằng nhau là bóng đáy. Yes, urinary bladder. Yeah. Thực sự là cái ruột nó không hề đối xứng nha. Yeah. So basically the intestine is not symmetrical, okay? It's not symmetrical. Cân xứng, nó không hề cân xứng đối xứng nhau nha. Yeah. Because you can look at this one. Bên này có một cái phần to hơn, bên yes, này one nhỏ is hơn. bigger and one is going down Like like this. Yeah. Cái bự hơn, cái sẽ đi xuống dưới hậu môn. For the small intestine, it's not an organ that you can divide it to easily. Nó không phải là một cái cơ quan mà mình có thể chia đôi dễ dàng được đâu. Thiệt. Nó như là một cái đống bùi nhùi này chứ đúng hơn. Không biết là cái ruột cái ruột của mình dài mấy mét rồi thầy? Nhớ như 25 đến 30 rồi. 30 If I mét. remember the length of one moment. Length of Length of the ruột gì? Length of ruột già với ruột non. Small intestine. 22 feet. Feet, 7 7 mét. meter. 7 mét. 7 mét. Trời ơi, dài lắm luôn. Yeah, but that's only small intestine. Là sao? No. 1,5. Cái này là bao nhiêu? Cái này là bao nhiêu? Hồi nãy là 7 mét. Okay, 7 plus 1.5 is like 8.5. It's the overall for the IELTS. Good, Right? good. 8.5 overall for IELTS. Yeah. Đúng rồi, ai cũng mong muốn. Everyone want 8.5 for IELTS, yeah? Now. Oh wow, look at this one. Abdominal, pelvic quadrant and regions. Giờ chúng ta có những cái góc tư mà gọi là góc tư khoang bụng, bụng và xương chậu và những cái vùng liên quan đến nó.
There's another way to separate. Đó là một cái cách khác để mà mình phân chia thôi. Because the abdominal pelvic cavity is quite large and contain many organs, it's helpful to divide it up into smaller areas for discussion of study. Thì cũng bởi vì là cái khoang bụng với lại cái khoang xương chậu á, nó bự quá và nó chứa nhiều cơ quan quá, cho nên là nó sẽ hữu ích nếu mà mình chia ra thêm ra thành những khu vực nhỏ hơn để mà nghiên cứu. So these are the quadrants we talk about up here. Four quadrant. Nhớ là trái hay phải nó liên quan đến cái cơ thể của cái người mình đang nhắc tới nha. Okay. Nói chung là trái với phải là về cái model. Nhớ cái model lúc là nào về cũng cái là người cái đó. model, cái người mình đang hướng tới, chứ không phải của mình. Anatomist. So anatomy, the person who study anatomy is called anatomist. Nhà giải phẫu học. Abdominal surface and abdominal pelvic cavity to 9 separate regions of 4 planes. 4 cái plane, 4 cái mặt phẳng. Xong rồi phân tách ra cái khoang bụng và xương chậu ra thành 9 cái vùng khác nhau. 9 separate regions by 4 planes. Okay, so here. Hypochondriac or chondriac. Let me check the spelling. Hypochondriac. Những âm đầu, những âm ba. Hypochondriac. Hypochondriac, yeah. Hypochondriac means like something, a person who continues to worry about their health without saying any reason to do so. Một người nào có luôn lo lắng sức khỏe, nhưng mà nó là một cái lo lắng mà giống kiểu không đáng lo. Hypo means below. Hypo means below, yeah. Thấp hơn, hypo is lower in something. Moment. There's no other one here. Interesting. Chondria. Let me check this word. Chondria. Cái chữ chondria nó phải có nghĩa nào đó thì mới có hypochondria. There has to be a reason why it's hypo and then chondria, I think. No, not this one. Không phải là loài táo gì đâu. There you go. Hypochondria. Sụn, cái sụn, chondira means cartilage, cái sụn của nó, phần dưới sụn ha. So hypochondria is like the soft tissue and organ that lay beneath your ribs and sternum. Nè, nó là những cái mô mềm và những cái cơ quan mà nó nằm bên dưới cái cái xương sườn và cái cục mà xương ức. Nói chung chondria là sụn đi. Okay, let's just say chondria is like the cartilage, okay? Chondria. Sụn of cartilage. So hypo means below or lower than something. Thấp hơn hoặc là nằm bên dưới. So we have right hypochondriac region là cái vùng mà nằm bên dưới cái xương sườn bên phải. We have the left hypochondriac region, cái vùng nằm bên dưới sườn, vùng dưới sườn bên trái, vùng dưới sườn bên phải.
Yeah. So we have right or left hypochondriac region. Vùng dưới sườn bên phải hay bên trái. Mấy cái từ này đều có thể tách ra thành những cái thành phần được nha. All these words you can separate into regions, into things. Epi. Yeah. So look at the word epi. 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 Epi giống như nằm ngoài. I think. Epigastric region. Yeah. Central upper part of the abdomen. Cái chữ gastric này nghĩa là cái ổ bụng. Bên trên, phần ở giữa, bên trên. Ở giữa, bên trên. So epigastric region means gastro. You know the word gastronomy, right? Gastronomy. Yeah. Ẩm thực. So the word gastronomy, gastronomy. Ẩm thực. But it also means the whole belly. Nó cũng có nghĩa là nguyên cả cái bụng luôn á. Yeah. So epigastric region nó gọi là vùng epi phía trên mà giữa, vùng phía trên ở giữa của bụng. Epigastric region. Epi phía trên, nhớ chung là epi phía trên. Yeah. Okay, and then we go down. Go down, we have right lateral region, Right. or we call the right lumbar region. Lumbar giống vùng hông á. Yeah, lumbar region. Moment, check the word lumbar. Không, đúng là phải là cái phần lower part of the back, lưng dưới đúng không? Không phải là hông mà là lưng dưới đúng không? Vùng lateral là nó xa cái khúc giữa. Nó gọi là cái vùng lưng dưới bên phải, hay còn gọi là vùng ở rear bên phải. Yeah. So right lateral region or right lumbar region. Vùng lưng dưới bên phải. Vùng lưng dưới bên phải. We have left lateral region, of course. Vùng lưng dưới bên trái hay là vùng nằm ngoài bên trái. 1, 2, 3, 4, 12, 1, 2, 3, 4, 9 cái. 9 cái, 9 vùng mà. And then in the middle we have umbilical region, okay? Ngay cái vùng rốn. Yeah. Umbilical region. Vùng rốn. Of course, there's only one umbilical here. Umbilical region, vùng rốn. Yeah. And if we go down now, we have inguinal. Inguinal, sorry, những âm đầu á, inguin. So inguin. So right, inguinal. Inguinal. Yes. Inguinal. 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 Cái chữ này chữ ngờ nè. Inguinal. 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 Liên quan đến cái hạ bộ. Inguinal. So right or left inguinal region. We also call it right or left iliac. Hay còn gọi là vùng phải hoặc là trái
của hạ bộ. The groin. Tức là nó sẽ lấy cái hạ bộ làm cái groin làm cái tâm điểm để mà nó đặt tên. So they take the groin as a center to they name it. So right inguinal region, vùng phía bên phải của cái hạ bộ. Left inguinal region, vùng bên trái của hạ bộ. And of course in the middle we have pubic region. Pubic region nó gọi là vùng hạ bộ. Or we call them hypogastric region. Nó gọi là vùng bụng dưới. Hypo mean below. Hypogastric region, vùng bụng dưới. Hypogastric and epigastric, bụng trên, bụng dưới, rốn. Epigastric, umbilical region, and then hypogastric region. Okay. So if this is on the surface, okay? A is basically 9 regions delineated by 4 planes. 9 vùng được thảo ra, giống như được đưa ra, được mô tả ra bởi 4 cái được chia cắt ra bởi 4 cái mặt phẳng. A, the superior horizontal plane is just inferior to the ribs. Cái mặt phẳng nằm ngang, nằm bên trên thì nó chỉ nằm ở ngay bên dưới cái xương sườn mà thôi. Đó, cái xương sườn là cái xương này, là cái này. Vẫn còn thấy mấy cái miếng xương sườn này. Thì cái này là nó nằm ngay cái chỗ mà cái xương sườn thôi. Basically, right there at the ribs. The inferior horizontal plane is at the superior aspect of the hip bone. Tức là cái mặt phẳng ngang mà nằm dưới này nè, cái xanh xanh nằm dưới này nè, là nó nằm ngay ở cái khía cạnh phía trên của cái xương hông. Tức là cái xương hông, cái cục pelvis, nguyên cái pelvis như vậy, nguyên một cái chậu như vậy, nguyên một cái pelvis như vậy, thì là cái đỉnh cao nhất của nó chính là cái hip bone đó đó. So nguyên một cái xương chậu như vậy thì cái đỉnh cao nhất của nó mình sẽ đặt cái xanh xanh này ở đây. Ý là vậy á. The vertical plane are just medial to the nipples. Thì những cái mặt phẳng mà dọc này nó chỉ là medial, tức là nó nằm ở nó làm sao ta? Nó gần với lại cái trục giữa hơn so với lại những cái núm vú. Anyway. Okay, so this is the outer. B is actually when you open up how it looks like inside. Đó, nè, đó, B open up thì làm sao nè. Nếu mình nhìn kỹ thì là cái xương sườn nằm đây nè, và cái đường xanh xanh bên trên nó sẽ đụng vào cái đốt cuối cùng của cái xương sườn đấy. Còn cái đường xanh xanh bên dưới nó sẽ đụng vào cái xương chậu, nhưng mà nó giống như là hai cái chỗ nhô lên cùng nhất, hai cái chỗ nhô lên nhất của cái xương chậu. Yeah. Right, like that. Okay, look at this one in further details. There you go. Spleen, stomach here. Okay. This is small intestine, and here, what do we have? Ascending column of large intestine. Nó là cái phần mà đi lên. Ascending means going up. Ascending to ascend, động từ to ascend, đi lên. To go up. And to descend means to go down. Đi xuống. And transverse means đi ngang. Cắt ngang, đi ngang. Ruột đi ngang, ruột ngang. Cái phần mà ruột đi ngang của ruột già, phần đi lên, phần đi xuống.
Yeah, ascending column of large intestine, transverse column of intestine, and the descending column of large intestine. And then initial part of sigmoid colon, cái phần khởi đầu của cái ruột mà gọi là ruột thẳng sigmoid colon. Oh well. Appendix and urinary bladder. Okay, let's move on to the next page. You don't need this one actually. Locate the region of the abdominal pelvic surface on a human torso model. On the body cavity. Okay, now beside from these main cavities, ngoài những cái main cavities, so we have thoracic cavity, khoang lồng ngực. We have abdominal pelvic cavity. These are the two most important cavity, okay? Hai cái khoang bự nhất, quan trọng nhất. We have other body cavity as well. Những cái khoang cơ thể khác nè. Many of these in the head, most open to the body exterior. Thì những cái khoang khác này, nhiều cái khoang thì nó nằm ở trong cái đầu á, và nó sẽ mở ra với lại cái phần bên ngoài cơ thể. So we have oral cavity, khoang miệng. So other body cavities. Những khoang cơ thể khác. So oral cavity, nó gọi là khoang miệng. The oral cavity, commonly called the mouth, contain the tongue and teeth. Thở thẻ lưỡi cuối này. It is continuous with the rest of the digestive tube, which opens to the exterior of the anus. Thì cái khoang miệng thì nó thường được gọi là cái miệng đi, mouth. Nó chứa cái gì? Răng và cái lưỡi, tongue. It is continuous with the rest of the digestive tube. Nó tiếp diễn, mang tính tiếp diễn. Nó mang tính tiếp diễn với những phần còn lại của nguyên một cái ống tiêu hóa. So digestive tube. We can also call GI tract. Gastrointestinal tract. Digestive. Ống tiêu hóa hay còn gọi là GI tract, gastrointestinal tract. Nó tiếp diễn với cái phần còn lại của cái ống tiêu hóa mà nó mở ra cái phần bên ngoài ở cái chỗ mà hậu môn. Anyway, so next one is nasal cavity, khoang mũi. Nasal cavity, khoang mũi. Located within and posterior to the nose. Nó được nằm ở bên trong cái mũi và nó phải nằm sau cái mũi đó nha. Posterior means like behind the nose. The nasal cavity is part of the passages of the respiratory system. Thì đương nhiên cái khoang mũi này nó là một cái phần của những cái chỗ mà thông suốt vào cái hệ mà hô hấp. Of course, air we have to pass through the nose to get into the trachea and then the lungs, right? Không khí nó phải đi qua cái mũi, khoang mũi, rồi nó vô cái cuống họng, vô cái trachea, cái khí quản, sau đó mới đi vô hai cái phổi. Okay. That's why they say the nasal cavity is part of the passages of the respiratory system.
Đó là lý do tại sao người ta nói là khoang mũi là một phần của những cái đoạn passage here means like the roads or the sections, những cái phần cái đoạn của cái hệ hô hấp. Next one we have orbital cavities. Orbital cavity. Orbital cavities nó gọi là những khoang. Orbital mean the eye. Yes, the khoang. Những khoang mắt. Khoang mắt á, khoang mắt. So orbital cavities like of course including the eyes. So of course there are two eyes, so you have two orbital cavities. The orbital cavities, or we call orbits. Cái chữ orbit này không có nghĩa là quỹ đạo đâu nha. Orbits here mean orb or the eye. Cái chữ orbit này là liên quan đến cái orb, cái cầu mắt. Orb. The orbital cavities or orbits in the skull house, động từ to house, so verb. In the skull house the eyes and present them in an anterior position. Cái khoang mắt á, nó nằm ở trong cái xương sọ, thì nó chứa house the eye, nó chứa hai con mắt, và nó đại diện nó trong một, đưa ra hai con mắt đó ở cái vị trí phía trước. Of course, anterior position to the body, phía trước cơ thể. Okay, we have middle ear cavities, khoang tai giữa. Khoang tai giữa tức là trong cái lỗ tai cũng có khoang mà đương nhiên này. So middle ear cavity, khoang tai giữa. Middle ear cavity. Khoang tai giữa. This middle ear cavity like just medical to the ear. And it's carved into the bony skull. An internal bone that transmits sound vibration to the hearing receptors in the inner ears. Thì cái khoang tai giữa này, mỗi một cái khoang tai giữa thường có hai lỗ tai, thì hai cái khoang. So two ears, we have two middle ear cavities. Mỗi một cái khoang tai giữa này nó chỉ gọi là medial to the eardrum. Khoang miệng, khoang mũi, khoang mắt, khoang tai. Còn cái cuối cùng là synovial cavities, like là cái khoang mà nằm ở mấy cái dịch khớp á. Synovial cavities like at the joint here. Joint. Dịch khớp. Lie just medial to an eardrum and it's carved to the bony skull. Nó nói là mỗi một cái khoang tai giữa nó nằm medial, tức là nó nằm ở gần sát cái ở bên giữa so với lại một cái eardrum là cái màng nhĩ. Và nó được khoan vào trong cái xương sọ đầy xương. Bony skull. Những cái khoang này nó chứa những cái xương nhỏ, ba cái xương nhỏ, để mà nó ba cái xương nhỏ mà nó dính liền với cái màng nhĩ, để mà nó vận chuyển cái sự vibration, cái sự mà chuyển động, cái sự mà what is vibration in Vietnamese? Dao động. Nó vận chuyển cái sự dao động âm thanh nó đến những cái bào quang cảm nhận, những cái cơ quan cảm nhận mà về nghe ở vùng tai trong. Chúng ta có tai ngoài, tai giữa, tai trong. We have outer, middle ear and inner ear. And then synovial cavity or synovial. Let me check.
Synovial. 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 Nhấn âm 2 hả? Synovial. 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 Synovial cavities là những xoang những khoang chứ, những khoang dịch khớp. Nè, a thick clear liquid that help bone to move smoothly in a joint. Chất dịch mà rất là dày và rất là trong suốt, mà nó giúp xương di chuyển một cách trơn tru ở những cái khớp, dịch khớp á. Synovial fluid. Những khoang dịch khớp. Synovial. So, synovial cavities basically are joint cavities. They are enclosed within fibrous capsules that surround and freely movable joints of the body, such as between the vertebrae or spinal cord and the knee and hip joint. Cái khoang dịch khớp á, nó chính là những cái khoang mà nó liên quan đến cái chỗ joint nè, cái chỗ mà khớp nè. Chúng được bao phủ xung quanh bởi những cái fibrous capsules, tức là những cái dạng sợi, bởi những cái lớp màng ngoài bằng sợi mà nó bao phủ những cái khớp di chuyển thoải mái của cơ thể. Ví dụ như cái khớp nằm ở đâu? Vertebrae, cột sống. Vertebra, cùng những cái cột sống, những cái đốt sống, và cái đầu gối, và cái hip joint là cái chỗ mà where's the hip joint? Moment. Và cái chỗ này nè. Cái chỗ mà cái xương chậu mà nó nối liền với lại mấy cái xương chân á, nó gọi là hip joint. Yeah. Nó là cái chỗ mà cái hông á. Cái gọi là cái nó gọi là gì ta? Cái khớp hông á. Hip joint, khớp hông. Khớp ở bên hông á, hip joint. Like the serous membrane of the ventral body cavities, membrane lining synovial cavities secrete a lubricating fluid that reduces friction as the enclosed structure move across one another. Thì nó cũng giống y chang những cái màng nhầy của những cái khoang cơ thể nằm phía trước. Thì những cái màng mà nó nằm ở những cái khoang khớp á, khoang dịch khớp á, thì nó cũng tạo ra những cái chất dịch mà để bôi trơn, nó giảm cái sự mà ma sát. Khi mà những cái cấu trúc mà được bao phủ này nó di chuyển lên trên nhau. Okay, you can see the pictures here. This is orbital cavity, khoang mắt nè. This is nasal cavity, khoang mũi. Thực sự cái khoang mũi này nó thông suốt, nó thông với lại cái khoang tai giữa nha. So basically the nasal cavity, it's interconnected, có thông suốt, có thông với một cái gì đó, nó có thông với lại cái gì đó. Interconnected, nó có sự liên kết thông qua một cái gì đó, nó có thông với lại cái middle ear cavity nữa. Cho nên lúc mà mình hắt xì hơi á, nó cũng có thể bị ù tai là như vậy á. So that's why when we sneeze, your ear can be like beep. You hear like that. Okay. Và đó là khi mà mình nhỏ cái tai á, nhỏ thuốc nhỏ tai á,
thì nó có thể cuối cùng nó lại có thể đi vào khoang mũi và rớt xuống miệng được. Nhỏ mắt cũng vậy, nó cũng có thể có đường đi xuống mũi và miệng nha. Dạ. Giọng mũi thì đi xuống miệng thì có, còn cái giọng tai thì em chưa xảy ra với em. Dạ, chưa xảy ra. Không muốn thử. You don't want to try, right? If you use an ear drop or eye drop, eventually they will end up in the nose and in the throat. Yeah. Because they are interconnected somehow, I think. No. Yeah. So this is the tongue, oral cavity here, nasal cavity here. And here we have cái cột sống này. This is the spine. This is the vertebrae. Yeah. So between them we have synovial cavity. Giữa mấy cái đốt sống thì nó có một cái dịch, một cái khoang dịch khớp, synovial cavity. In the joint between the neck vertebrae. Khoang dịch khớp ở cái khớp giữa những cái đốt sống của cái cổ. Đốt sống cổ. So here is a fibrous layer around joint. Xung quanh mấy cái khớp này nó có những cái lớp màng mà đầy sợi. Nếu mà không có đủ dịch khớp đi, lúc mà di chuyển á, em chỉ cần em chuyển động một cái thôi nó cũng đau nữa. Yeah. Khổ lắm luôn á. So without the synovial fluid, every movement of yours is gonna be very painful. You don't like it. Yeah, cái đốt sống. Hèn gì khi mà người ta bị đau cổ, người ta đi chụp X-ray á, để người ta coi cái đốt nào người ta đang đau. Well, normally when you take X-ray scan or whatever X-ray, you can see like whatever neck vertebrae is having the pain, and you will see what's going on there. But normally it's a nerve that get affected. Thường á thì là đau đốt sống cổ thường là do là một cái dây thần kinh nào đó nó bị đụng vô thôi. Normally. But when you are really old, of course the synovial fluids it's escaped and it becomes much more painful when you move. So expect so there should be like, you know, new fluids pumped in there, you think. Nên có chích thêm dịch khớp chẳng hạn. Okay. Oh, we have exercise 1 now. So we finished 1 unit. Oh really? Oh my God. I think we finished 1 unit already, I think. Alright. Okay. I think I need time to study first before review the sheet. Oh yes, review sheet, the language of anatomy. But it's just 3 lessons and we already here, I mean. Yeah. This is for the one chapter? Oh my God. Yes, just 1 chapter. But remember, the other units will be much bigger, take much more time, things like that. Okay, gotcha. Okay, let's try to do this one, shall we? Okay, regional terms. Describe completely the standard human anatomical position. Bây giờ miêu tả những vị trí giải phẫu con người chuẩn xem. Can you try it? Giải phẫu chuẩn. Chuẩn nó là như thế nào? So how is it standard anatomical position? Giống như the human body is erect. Yes, fully erected. Not phải erect, nó phải thẳng đứng. Erect. Yeah. The body has to be erect. With the feet only slightly apart. Head and toes with the arm and legs slightly apart. Yeah. Cánh tay và cái cẳng chân nó phải hơi nó cách xa nhau thôi. What else then? Nó còn gì nữa? Yeah. And the side with the palm facing forward.
cái Yes. lòng bàn tay, cái lòng bàn tay hướng ra. Palm has to face forward. Very good. Yeah. But that is unnatural, right? Nó không có tự nhiên mà Yeah. nó bắt là cái lòng bàn tay nó phải chỉ phía trước, mặc dù là không tự nhiên. Yeah. Alright, anything else? That's it. I think. And remember that's left and right refer to side in the model. Yes. Trái hay phải liên quan đến cái model chứ không phải liên quan đến chúng ta. Yeah. Okay, so Yeah. okay, continue. Use the regional terms to correctly label the body regions indicated on the figures below. Orbital. Cái khoang Okay. mắt là orbital region. Orbital, yes, this is orbital, yes. Nasal. Nasal, yes. And oral. Oral, how about the ear? What is it called? Ear thì ear. Không nhớ It ear. starts with an O. It starts with an O. Otic. Otis, very good, otis. Otic. Yeah. Okay, how about the neck? Mental. No, mental is this one. Cạnh. How about this one? What's it called? Buckle. Buccal or buckle, yeah. Yeah, buckle. Mental. Cái cổ là cái cervical. Liên quan đến cervix, yeah, cervical. Cervical. Cái chỗ nhọn nhất của cái shoulder là gì? What's the sharpest part of your shoulder called? Acromial. Acromium something. Acromial. Yeah, acromial. Okay, what is this one called? Sternal. Cam ngay giữa. Sternal. Yeah. Cái vùng mà nhỏ xíu ở cạnh vú này là gì? What is this region here next to the axillary? Yeah, this is the armpit. Axillary, very good. What is about the breast? Mammary, very good. Okay, the upper arm. Upper arm là acromial, không phải. No. Upper arm. Brand. Nhớ chữ brand thôi rồi. Bra gì đó Brachial. Okay, brachial like a branch, you know, branch, cành cây, như cành cây đó. Yeah. Như cái cành mọc ra đó. Okay, brachial. Okay, brachial. What's the one here? Cái chỗ này. This is antebrachial. Tay trước. Yeah. Antebrachial. Yeah. But what about cái elbow? What's about elbow? Antecubital. Exactly. Antecubital. Very good. Antecubital. Wrist. Carpal. Sorry? Carpal. Very good. Carpal. Very good. Ở dưới này là digit. Digital. Okay. Cái vùng màu tím. The purple one. What is this one? Umbilical. Okay, what's this one? Lower. Pelvic. Tử cung. Wait, is it pelvic region? Yeah, pelvic. Là vùng chậu hả? Xương chậu. Yeah. Okay, pelvic region. How about this lower one? Inguinal. Vùng hạ bộ. Inguinal, nhưng không đầu. Inguinal. Inguinal. No. Inguinal. It's inguinal. Okay, cái vùng mà hay để súng. Coxal. Pistol. Say again. Coxal. How about the region when you have sexual organs? Pubic. Sorry? Pubic. Yeah.
Ok. Cái cục kneecap. Patella. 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 I think Patella. patella or patella. Let me check. Yeah. Well, Patella. ngâm máy. Patella. Patella. Ngâm hai. Patella, Patella. Patella. Ok. Cái vùng Patella. mềm, cái vùng mềm đằng sau patella là gì? What's the soft region after that patella? Pop. Nhớ là có chữ pop thôi à. Pop. Popliteal. Popliteal. Popliteal, như pop đúng rồi, pop. Yeah. Nhớ chữ pop thôi không nhớ. Yes, you remember pop something. Popliteal. Good. Yeah. Cái vùng mà okay, what about the back of your leg? What is this part? Femoral. Moment. Femoral. Oh yeah, femoral. The back or the front of your leg is still femoral. Yeah, Chân femoral. trước chân sau nó không có phân định, nó vẫn gọi là femur is the bone, but the adjective is femoral. Femoral. Yeah. Femur, cái xương của nó là xương femur, nhưng mà cái tính từ Femur là cái xương. femoral. Femoral là cái xương dài nhất cơ thể. Femur nha, femur. Yeah, Còn tính femoral. từ của nó là femoral. Femoral. Yeah. Okay. This one. Crural. And sural. Yeah, sural. Okay, how about the this one? Cái phần hông của cái chân dưới. Fibular. Say again. Fibular. F-I-B-U. Right? Fibular. Fibular. I have no idea. F-I-B-U. R. F-I-V-U. No, B. Fibula. Fibula. fibular, Cái xương ngoài của cái chân dưới nó gọi là fibula. Yeah. Okay, fibula. Okay, so what is the 7 bones that is inside your feet? 7 cái xương bên trong cái chân là tarsal. Very good. Tarsal. How about Digit. your toes? Digital. But the biggest toe, it's called Callus. Wait, Callus. no, not callus. Callus. Cái callus là cái gì? Gót chân, da bàn chân. This one is callus, yeah. What about lòng bàn chân, the sole? Yeah. Lòng bàn chân là Plantar. Very good. Yeah. Very good. You pass. Okay. Yeah. Let's try this one. Define planes. Mặt phẳng là gì? I don't remember. Mặt phẳng. Okay, what's a plane? Nó chỉ là một cái gì đó tưởng tượng mà cắt qua cơ thể. Mặt cắt là của cái 4 cái con người. Của có 3 hình dạng. Yeah, the section. Yeah, it's necessary to make a section or cut. Right? Basically, it's a section of the body. Yeah. Okay, so how many planes do you have? Plane 3. 3 main ones. 3 mặt cắt chính. 3 main planes. What are they? Median. What else? Median. Frontal. Transverse. Okay, transverse, medial, or we also call mid-sagittal plane as well. Giờ hiểu tại sao nó sagittal rồi. Sagittal means like the arrow. Nó có nghĩa là cái mũi tên. Tại vì sao nó bắt đầu từ cái đỉnh đầu
cái đỉnh đầu của mình á, nó có một cái cấu trúc, cái đường mà nó nhìn giống mũi tên đó. Yeah. So basically at your head there's a structure that looks like an arrow. Sagittal. Nó liên quan đến cung nhân mã, tại vì nhân mã là cái biểu tượng của người nửa ngựa xong rồi bắn mũi tên mà. Yeah. It's related to Sagittarius because that's the figure of half human, half god, half human, half Yeah. horse, and then they shoot arrows. Yeah. Sagittal or mid Sagittal. Okay, mid Sagittal, frontal, and transverse. Transverse. Yeah, transverse. Okay, so you have to fill in this statement, 11 statement, with these anatomical terms. Mình phải điền vào 11 chỗ này với những cái từ phù hợp trong đây. Yeah. Alright. I'll give you some time, like 3 minutes, okay? Okay, let's try it. The thoracic, number one, the thoracic cavity is something to the abdominal pelvic cavity. Khoang ngực thì như thế nào so với lại cái khoang mà bụng và cái xương chậu? Nằm ở phía trên. So it's interreal. Superior. Superior. It's superior. Nằm phía trên mà. It's superior to the abdominal pelvic cavity. Okay, number two. The trachea or windpipe is something to the vertebral column. Cái cột cái khí quản thì như thế nào đối với cái cột sống? Kế bên, nằm ngay bên, gần, cái này tính là gần. Cái cột sống này nằm ngay giữa luôn. The vertebral column is right in the middle. How about the trachea windpipe? Frontal. No, không phải phần. Kế bên. Nó không phải kế bên, không có chuyện kế bên. Nó là medial, tại vì sao? Nó ở ngay cái giữa luôn, nó cũng ở ngay giữa luôn. So basically the trachea is right in the middle as well. So I think it's medial to the vertebral column. Okay, the wrist is something to the hand. Cái cổ tay thì là gì so với cái bàn tay? Nằm ở dưới. How about this one? Is it cái nào dưới nào trên? You don't know which one is upper is lower. Hand. Yeah, it's kind of. Nếu mà gần á thì mình dùng chữ proximal. If it's near, you use the word proximal. Nó ở xa là distal. Proximal. I think proximal to the hand, yeah. It's near to the hand, yeah. Proximal. Okay, number 4, if an incision. MDZ nha, incision. An incision nó là một cái vết cắt. If an incision cuts the heart into left and right parts. Nếu mà một cái vết cắt nó cắt cái trái tim ra thành là bên trái bên phải. A something plane of section was used. Một cái mặt phẳng cắt gì được sử dụng? Transverse. Left and right part. Trái và phải. Not transverse, no. Inferior. Or anterior. Nó là cắt giống như này nè. Frontal. No, it's not frontal either. Frontal means like. But this one is like. This is sagittal. Nó là sagittal. Or mid sagittal if you want to say it. Mid sagittal hoặc là sagittal, yeah. Okay, number 5, the nose is something to the cheekbone. So với cái mũi thì là gì so với lại cái má, cái xương má? Xa trung tâm. Frontal.
I think the word frontal is only used for planes. Thầy nghĩ cái từ frontal Plane. chỉ xài cho những cái mặt phẳng là chính, I think. Yeah, the nose. So, try again. I don't know the nose. Cheekbone. I think maybe the nose is medial to the cheekbone. Nó nằm ở giữa so với lại những cái xương má thì vậy, thì đúng hơn, I think medial. Yeah. Nhưng mà cũng thể nói là nó ở gần. Yeah. You can say proximal, but I don't think. But I think in this case it's medial to the cheekbone. Number 6, the thumb is something to the ring finger. Cái ngón đeo nhẫn, cái ngón đeo nhẫn so với lại cái ngón lateral. Yeah. Lateral. Lateral? No. Yeah. Lateral is when you look at something that is not near to the middle. Cái gì đó không gần cái ở giữa mới là lateral. Trường hợp này cái ngón đeo nhẫn và cái ngón thumb này nằm xa với nhau. Superior. No, nó không phải nằm trên. Trong bàn tay sẽ biết là nằm trên nằm dưới. In the hand you don't know exactly which one is up or down, right? Vậy là chỉ có distal. Yes. Ở xa. Distal. It's far away. Yeah, it's far away from the ring finger, I think. Yeah. So the thumb is distal to the ring finger, I think. Number 7. The vertebral cavity is something to the cranial cavity. Cái khoang xương sống thì là gì so với lại cái khoang mà xương sọ? Xương sống với xương sọ. Cách xa hả? Không cách xa đâu. Basically, the vertebral cavity is the one that supports the cranial cavity. Nó chịu lực cho cái khoang xương sọ mà. Yeah. So what is it then? Yeah. Number 7. 8, right? 7. Yeah, The 7. vertebral cavity. Number 7. Khoang xương sống thì là gì so với khoang xương sọ? The vertebral cavity is something to the cranial cavity. Mình có thể nói là nằm dưới cũng được. Yeah, you can say it's inferior. Or but the word now it can be proximal because it's right next to each other, right? Nó ở ngay cạnh nhau luôn á. Có thể là nằm dưới hoặc là nằm cạnh. Yeah, proximal. I think proximal or inferior. You can say that. Yeah, okay. Okay, number 8. The knee is something to the thigh. So với cái đùi thì là cái đầu gối nó như thế nào? Gối với đùi cách xa nhau mà. Distal. Không, đâu xa. Cái đùi với lại cái đầu gối nó ngay cạnh nhau mà. Thì là nó The là thigh is next to the knee. anterior. Yeah, you can say that nó không phải anterior, không phải nằm trước. Inferior. Inferior, yeah. Thực sự cái đầu gối nó nằm ở dưới cái thigh đúng không? The knee is actually below, so inferior to the thigh. Yeah. Number 9. The plane that separates the head from the neck is the what plane? Cái mặt phẳng mà nó phân cách cái đầu với lại cái cổ thì gọi là mặt phẳng gì? Frontal. Yes, frontal. No, not frontal. Between the Transverse. head and this is transverse. Transverse. Very good. Yeah. Now, number 10. The popliteal region, cái vùng mà mềm đằng sau cái cục kneecap á. The popliteal region is the soft region behind the kneecap. Distal. Nó xa. Không xa cái vùng luôn popliteal này nó nằm ở đằng sau cái vùng patella mới đúng. Nó nằm đằng sau cái cục kneecap. This popliteal region đúng rồi, cái đầu gối và cái vùng mềm của đầu gối. Yes. So popliteal region is posterior to the patella region. Yeah. Very good.
Number 11. The plane that plane separates the anterior body surface from the posterior body surface is what plane? Cái mặt phẳng mà nó phân cách cái bề mặt cơ thể phía trước và cái bề mặt cơ thể phía sau. Nó chính là frontal plane. Very frontal. good. Yeah. There you go. You frontal. get it. Very good. Very Yeah. good. I got for the two plane, one transversely and one to the frontal. And I Yes, pick but the another one. majority of that, nah. Don't worry, it's fine. Number 5. Correctly identify each of the body planes by writing the appropriate term on the answer line below the drawing. Cái đầu tiên là median. What? Cái đầu tiên là median. Cắt sao? Cắt trước và cắt sau. It's like separate the No, frontal plane. Frontal. What does it be? Median. Because you Median. separate it into right and left brain, right? Yes. So it's median or mid-sagittal plane. Yes. Yeah. How about C? And transversely. Transverse, cắt như cắt da lụa nha. Well, it's like cutting through sausage, cutting through Vietnamese sausage. Got you. Okay, body cavities, những cái khoang cơ thể nè. 6. Name the muscle that subdivides the ventral body cavities. Nêu tên cái cơ mà nó chia nhỏ ra thêm cái khoang cơ thể nằm phía trước. Yeah, ventral. Cranial cavity. Ventral body cavity, it means like you have the thoracic and abdominal pelvic cavities. No cavity. What is có the 3 muscle cái. that's subdivided? Có 3 cái đó thầy. Cái mà ventral body cavity, thoracic cavity, abdominal cavity and pelvic cavity. Yes, but what is the muscle between them? What is that muscle that's responsible for breathing? Lung. A pleural cavity. We are talking about muscle now. Cái cơ gì mà chịu trách nhiệm cho chuyện thở? Cơ hoành. What is the English name of that? Abdominal cavity. Nó là cái cavity là cái khoang. Khoang. Mình đang nói về muscle nè. Diaphragm. Diaphragm. Okay. Diaphragm. It's good to make mistake in class, but not in the exam. Okay. I hope. It's good that you make mistake now in class instead of in the exam. You know? Okay. Number 7. Now, which body cavity provides the least protection to its internal structures? Những cái khoang cơ thể nào nó cung cấp ít sự phòng vệ nhất cho những cấu trúc bên trong của nó? Có 3 thứ. Thở, cơ hoành, với lại pelvic. Ít sự bảo vệ nhất. I think thoracic. Why? Tại vì phổi duy trì sự sống. No, read the question carefully. Provide the least protection. So protection is the main word here. Cung cấp sự phòng vệ ít nhất, tức là nó sẽ dễ bị thủng hay dễ bị ảnh hưởng nhất. Pelvic. Pelvic cavity. How? Tại sao? Tại vì nó liên quan tới bóng đá. You said pelvic because it's related to the urinary bladder. I don't think so. Ít sự phòng vệ là khi người ta đụng vô hay là nó dễ bị ảnh hưởng nhất.
Ừ, đúng rồi. It's easiest to be affected. Hồi nãy hình như có nói mà không. Hồi nãy có. Actually, the abdominal pelvic cavity is very well protected. Khoang bụng Yeah. cực kỳ dễ, cực kỳ mà được bảo vệ tốt luôn á. But I think this one is something with the other cavities. Chắc liên quan đến một số cái cơ quan khác mà. I think it's the eye. The eye? Because the eye, the orbital cavity is actually very easily affected. The eyes, it's very easy to get damage. Be careful. Cái con mắt nó là cái mà cực kỳ dễ bị hại luôn á, dễ bị tổn hại luôn á. Thì ở dưới cái vùng mắt, thì dưới cái vùng mắt là cái vùng mà cái da yếu nhất cơ thể. Say again? Cái vùng mắt, cái vùng thâm mắt á, là cái vùng da đó là vùng yếu nhất cơ thể luôn. You mean this one is the weakest? Yes, the weakest of the body. I think so too. Yeah. Anyway. But and also the eyes is exposed to the external, exposed to the outside. Mắt của mình là cái mà nó bị exposed, nó bị tiếp xúc với cái bề mặt bên ngoài, tiếp xúc bên ngoài luôn mà. Alright, number 8. The other one. Let's do it later, shall we? Okay. Because I'm sure there's a lot of information and things already. Let's continue with body cavities later, okay? Okay. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.